mong là sau cái nút bạc này thì bước chân thế hệ sẽ tiếp tục được quý vị xem nhiều hơn nữa, để như được trí có những cái chương trình hay và những cái bài hát hay và những cái số tiếp theo nó đặc biệt hơn nữa để quý vị tiếp tục ủng hộ nha. Bản thân hai chị em của Hồng Loan cũng không nghĩ là hôm nay mình được một cái phần thưởng rất là vinh dự như thế này. Một lần nữa xin cảm ơn YouTube và cũng như là xin cảm ơn kênh Bóp đã tạo điều kiện cho Kim Minh và Hồng Loan. Xin chào Bóp Worldwide. Hôm nay mình nhận được nút bạc từ YouTube, mình rất là vui và cũng rất là tự hào về cái sự kết hợp giữa mình và Bóp Worldwide. Một cái sự yêu thương của khán giả đã dành cho Tường trong suốt thời gian qua để mà Tường có thể đạt được cái cột mốc đầu tiên trong YouTube, đó là nút bạc. Và nhân đây Đan Trường cũng xin cảm ơn Bóp Worldwide đã hỗ trợ cho Đan Trường cũng như là phát triển và vận hành kênh YouTube được đông đảo nhiều người biết hơn. Rất muốn gửi lời cảm ơn đến quý khán giả, tại vì nếu không có quý khán giả, không có những cái like của mọi người, không có những cái share của mọi người thì ngày hôm nay Ghiền Mì Gõ sẽ không thể nào lượm được cái nút vàng YouTube. Thì hôm nay rất là vui vì đối tác Pop đã có thêm được nhiều kênh, và rất là chúc mừng là cộng đồng của Pop support rất tốt cho các creator.